Bé học toán bảng cộng 2. Hai con voi cộng không con voi bằng hai con voi. 2 cộng 0 bằng 2. 2 con hổ cộng 1 con hổ bằng 3 con hổ. 2 cộng 1 bằng 3. 2 con sư tử cộng 2 con sư tử bằng 4 con sư tử. 2 cộng 2 bằng 4. 2 con cừu cộng 3 con cừu bằng 5 con cừu. 2 cộng 3 bằng 5. 2 con lợn cộng 4 con lợn bằng 6 con lợn. 2 cộng 4 bằng 6. 2 con chó cộng 5 con chó bằng 7 con chó. 2 cộng 5 bằng 7. 2 con mèo cộng 6 con mèo bằng 8 con mèo. 2 cộng 6 bằng 8. 2 con gà cộng 7 con gà bằng 9 con gà. 2 cộng 7 bằng 9. 2 con vịt cộng 8 con vịt bằng 10 con vịt. 2 cộng 8 bằng 10. 2 con bò cộng 9 con bò bằng 11 con bò. 2 cộng 9 bằng 11. Cô mời các con cùng ôn lại bảng cộng 2 nhé. 2 cộng 0 bằng 2. 2 cộng 1 bằng 3. 2 cộng 2 bằng 4. 2 cộng 3 bằng 5. 2 cộng 4 bằng 6. 2 cộng 5 bằng 7. 2 cộng 6 bằng 8. 2 cộng 7 bằng 9. 2 cộng 8 bằng 10. 2 cộng 9 bằng 11.